Bây giờ các bạn, mình là Linh. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách để cài Anaconda, Python và thư viện OpenCV cùng một số thư viện liên quan đến OpenCV trên Linux. Ok. Thì như các bạn đã biết thì Anaconda nó là một cái môi trường ảo giúp các bạn quản lý các cái thư viện, những cái gói của mình cách dễ dàng mà không làm ảnh hưởng đến môi trường của máy. Thì đầu tiên chúng ta sẽ vào trang chủ của Anaconda để tải iBash về. Chúng ta sẽ vào anaconda.com. Ok, khi vào đến Anaconda chúng ta sẽ vào Product Individual Edition. Chúng ta click vào mục download và nó sẽ dẫn chúng ta đến chỗ download của Linux đây. Chúng ta sẽ cài Linux để download file bash, tức là file .sh nha các bạn. Ok, thì đây thì mình đã cài download sẵn một file ở đây rồi, nên là mình sẽ không download nữa. Đây, mình đã download sẵn file đây. Ok, sau khi download xong thì chúng ta sẽ tiến hành cài. Chúng ta sẽ mở terminal lên. Ok, đầu tiên thì chúng ta sẽ, trước khi cài một cái gì đấy lên máy thì chúng ta sẽ sudo apt get update, à, sudo apt get upgrade. Đấy, chúng ta sẽ download xong, update xong rồi bắt đầu cài. Ok, và đã xong. Tiếp theo chúng ta sẽ cài Python. Thì muốn cài Python trên Linux, mà cụ thể của mình đây là Ubuntu, thì chúng ta sẽ sử dụng câu lệnh là sudo apt install Python 3. Ok, như mình ở đây là mình đã cài rồi nên là sẽ không cài nữa. Thì các bạn muốn check version của Python thì các bạn sẽ phát câu lệnh version đó. Thì mình ở đây đang sử dụng là 3.8.5. Ok, Python đã xong. Thì tiếp theo chúng ta sẽ cài đến pip trên Python. Như bạn, pip sẽ giúp chúng ta cài các thư viện của Python rất dễ dàng. Thì chúng ta sẽ tác câu lệnh sudo get install Python 3 pip. Yes. Ok, sau khi cài pip xong chúng ta sẽ tiến hành đến cài Anaconda. Chúng ta nhìn ở đây Anaconda đang trong download nha, trong thư mục download. Thì mình sẽ CD đến download đây, mình sẽ ví dụ mình sẽ uh, từ ban đầu cho các bạn. Ok, thì chúng ta đang ở thư mục gốc nhà là home. Đây mình sẽ chúng ta đang ở thư mục, chúng ta sẽ dùng công lệnh đây, mình đang ở thư mục home layer link. Ok, thì muốn xem trong này có những cái thư mục gì thì chúng ta sẽ fl. Thì Anaconda của chúng ta sẽ được đặt trong mình đã lưu trong download nha. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi CD đến download. Ok, giờ chúng ta sẽ tiến hành cài Anaconda bằng câu lệnh bash uh, uh, download. Rồi chúng ta sẽ copy cái tên này để để copy. Rồi chúng ta sẽ bấm enter. Rồi sau khi đến chỗ này thì chúng ta sẽ tap yes. Yes. Ở đây thì nó hỏi là chúng ta chọn cái đường dẫn để cài Anaconda thì mình sẽ để mặc định nha. Ok, và bây giờ chúng ta sẽ chờ để mở gói. Ok, và trong quá trình giải mã. Ok,
Và bây giờ thì nó hỏi là chúng ta có muốn chọn Anaconda Elite luôn không, thì chúng ta sẽ tắt yes, mình sẽ tắt yes luôn, thì sẵn sàng Anaconda luôn. Ok, và chúng ta đã cài xong Anaconda. Ta sẽ quay trở lại terminal nhé. Đây các bạn sẽ nhìn thấy base ở đây là cái môi trường ảo gốc của Anaconda. Chúng ta sẽ kiểm tra Anaconda bằng cách và cài trong kia bằng cách Conda list. Ok, đây là những cái gói cài sẵn trong cái môi trường ảo ban đầu của Anaconda. Bây giờ cài chúng ta muốn tạo thêm cái môi trường ảo trên Anaconda một cái nào, chúng ta sẽ tác các lệnh conda create rồi sau đó là đến tên của cái môi trường chúng ta muốn, ví dụ như là TensorFlow. Ok, đó nó sẽ đáp lại. Rồi chúng ta sẽ tap yes, right, ok, và chúng ta đã tạo xong được một cái môi trường ảo tên là TensorFlow. Muốn kích hoạt sang cái môi trường ảo TensorFlow thì chúng ta sẽ dùng câu lệnh conda activate TensorFlow. Ok, đó, các bạn đã thấy thay đổi, chỗ này sẽ chuyển từ base sang TensorFlow. Ok, và bây giờ chúng ta muốn quay lại cái môi trường ảo cũ thì chúng ta có thể tap conda activate base, đó thì nó sẽ quay lại môi trường cũ. Và mình sẽ thường thì mình sẽ không sử dụng cái môi trường cũ này, mình sẽ tạo ra một môi trường mới để dễ dàng cho mình được hơn, thì mình sẽ vẫn dùng cái môi trường TensorFlow. Đó, bây giờ mình sẽ kích hoạt sang môi trường TensorFlow này, TensorFlow. Ok, conda sorry mọi người, conda activate lúc mình háo TensorFlow. Ok, bây giờ chúng ta sẽ cài một số cái thư viện và một số cái gói cần thiết cho việc xử lý ảnh. Đó. Trước tiên thì chúng ta đã cài tip vào nha, chúng ta sẽ dùng tip để cài OpenCV. Và sẽ cài OpenCV bằng câu lệnh tip 3 and 4 Python OpenCV Python. Nó sẽ chờ đấy. Đó, chúng ta sẽ download OpenCV Python về. Ok, vậy là đã cài xong OpenCV. Thì trong việc xử lý ảnh thì mình cần thêm một số thư viện nữa thì để kết hợp với OpenCV, thì ví dụ như mình sẽ cài thêm thư viện pip install pip 3 pip 3 install matplotlib. Ok, pip 3 install 5 file. Ok, và mình đã cài rồi nên là nó sẽ hiện cái thông báo như thế này, requirement already certified. Ok, thì đó là một số cái thư viện cơ bản của OpenCV để sử dụng trong việc xử lý ảnh nhá. Ok, bây giờ chúng ta sẽ thử viết một cái chương trình đơn giản tại OpenCV này. Mình có đây là TensorFlow, mình sẽ cd desktop. Ok, chúng ta sẽ start test.py. Đây, từ đây chúng ta đã có đây, chúng ta đã tạo được một file test.py đây, nó sẽ mở lên code thử một cái chương trình đơn giản này. Đầu tiên chúng ta sẽ import cd2 import file s I'm cd2 English.
trong trong này chúng ta sẽ đặt cái đường dẫn của đến cái file, đến cái bức ảnh mà chúng ta muốn. Tiến hành lên picture. Mình nhớ cái này rồi. Open cv Lela.cpg. Ok, chúng ta sẽ show ra cv2.info Lela dot date is dot on all window. Tiền và lưu. Và sau khi đã có chương trình xong thì chúng ta sẽ chạy thử chương trình để kiểm tra. Chúng ta sẽ chạy của lệnh Python và test kết quả. Đó, ở đây là kết quả. Và chúng ta đã cài đặt thành công Anaconda, môi trường Anaconda, Python và OpenCV trên Linux. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem clip của mình và hẹn gặp lại các bạn trong clip sau. Goodbye. Ok.